哇，还有大。大。
ได้เลย Lihatnya, ya. Son, son. Ini.
Con gì nhỉ? Đây có cá to à? Con gì quậy to, ốc làm mồi rồi. Mình đi đẽo cần ra đây mình câu cá. Ui, cá con nữa. Ui, tao về nhiều cá đấy. Mình đi lên mình đẽo cần. À đây. Hai cái này làm cần được đấy. May thế nhỉ? Rất chặt. Cái này to này. Yếu lắm. Cái này rất to. Ôi. Buộc dây vào. Cần đi này. Ôi, nó vẫn trượt à? Ăn ghê. Hey, giật đây thôi. Đi, đi. Ôi. Đây con cá to không? Wow. To đấy. Mình bắt ra mày. Wow. Đây rồi. Cá to thế. Đây mình có vì đất nữa. Nè. Vẫy mạnh thế. Ui rồi, cái dây này đứt rồi. Ôi, to thế. Quả cái này to đấy. Tụi cái cần dây này bị đứt rồi. Mình đi vào mình lấy cần khác rồi. Cái này bé quá. Ở đây nhá.
con này to. Wow. Ui à. Yên đấy. Ui, to không? Ui, ao này chứng tỏ nhiều cá to này. Wow, mình đi lấy thùng ấy, mình vớt lên đây. Mình lấy thùng. Ui, con cá này to thế. Wow. Ui. Nè. Ui. Chừng chút. Đây được rồi. Đây. Bỏ đấy. Đây, không được xuống đây. Đây, được con cá nữa. Ui, ui. Ui, con này to. Ui. Chắc ghê. Ui. Wow. Bỏ đi. Wow. Còn to đấy. Cái này không có. Cái này không có. Này này, không có được. Đây, nó được dây đều. Đây. Nó không rồi. Ui. Wow. Có đấy. Ui. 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 Gớm. Ui. Nè, hôm nay được. Tôi lấy một con đấy, một con to này được ấy. Mua. Cá đi anh ơi. Anh em mua cá đi. Đẹp trai bán rẻ tí nhá. Đẹp trai là bán rẻ. Đấy, tự nhiên đẹp trai phải bán nó rẻ một tí chứ.
Bao tiền cân cá đây em? 30.000 anh ơi. Cá gì ấy nhỉ? To thế nhỉ? Chê ngay đấy. Chê à? Này làm món gì con nhỉ? Này về nấu món gì? Anh ơi. Chiên xả ớt. Chiên xả ớt à? Tương anh ạ. Có à? Nào. Còn con nào ngon hay ông này ông bắt đâu? Em đi. Nào cho vào. Này có đi mấy cái sinh tố đi theo cho anh chứ nhỉ? Cho thêm con cá ngon đấy. Được. Này. Cá lâu lắm thì phải cá rồi. Được. Con này được rồi. Ăn cho con đây. Được. Ok bắt con. Bắt không? Bắt con kia không? Ừ. Mày mua cá đi em. Rồi. Em ơi, 140 đúng không? 140 hay 240 nghìn? Con chưa tiền đấy. 50 giá lại 50 đấy. Rồi kìa. Rồi ok. Đúng rồi. Ôi nhiều ghế. Bác cho nó cân chị 30.000 em ơi. Con này lấy cho em 25.000 nhé. Em làm mẹ thứ hết mở lên. Sao? Vậy kinh lắm rồi. Ôi ôi. Quay hàng. Em ơi 2 cân mốt thì tính 2 cân nhé. Bằng này mình luôn. Ui. Ui. Hey. Ui. Ui à. Kéo phát này.
Chồng ui quả này. Ui bên trong núi dài lắm gì. Không có gian mấy gian. Đấy ngồi đây là quả này. Quả này núi này này. Dùng bảo quản uống vào vài áo đỡ vậy ra. Sách nặng không sách được. Sách nặng lắm. Thằng giống nhá, cụ chỉ đưa cái tiền này cụ chỉ xin 1 đồng để Tam Bảo cụ cầu nguyện cho tôi. Chú tặng quả ngon nhất nào. Nào này ôi rồi. Cô bán hàng này chiều khách hàng thế. Mẹ ai nhớ mình về ở đây. Đây. Ai nhớ mình về ở đây. Rồi, phải điện ra nhá.
Dài thế. Dài thế. Bên có chùm xanh. Wow. Tuyệt vời luôn. Xài thế. Ui, cái chuông đỏ đây. Chuông này đỏ này. Ui. Thế là sớm rồi đấy bà. Cái cuối này cắt đi. Xài thế. Ui, đây thấy không? Đẹp đấy. Xài thế. Đỏ. Wow, cái gì vàng này. Wow. Đẹp lắm. Xanh quá.
hộp lên trên đấy mà. Ui, Đấy mà. đây rồi vào đây đóng công con nữa bay. Đây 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 ngồi vào đây. cái thế mà bắt nó vào để cắt gì mà xanh quá. Này vẫn cứ xanh. Ôi giời ơi xanh quá. Đây á. Ừ. Tao cứ tưởng là cắt xong. Đòi là vẫn ở đây. Xanh quá. Chả đây thì đâu. Chúng cắt ớt rồi. Cái ở thùng của ta gần Chị chín hay lấy ở thùng vào đây. mà thôi. Bán dễ, bà bán quen ấy hơn. Ấy rồi. Cắt rồi nó đã ấy rồi. Bà bán quen. Biết không phải làm công nhân đấy. Chứ còn thì bà già ít ăn lắm. Bỏ quả lất ra. Quả lất thì nó ngoại. Nó lắc bỏ. Bỏ ra. Cái này mà vặt luôn trực tiếp ở ruộng thì không thể vặt luôn trực tiếp ở cây ấy. Hay là thế nhỉ? Chứ không phải cả đồng chứ nó băm là phải. Đây hết rồi, đi đằng nào đi vào trong kia để cất cá. Đổ. Đây một cái đất cho cái xáo này đây. Đây là ở đấy nó chuyện gì? Đây một cái xáo này ra vào trong kia. Đây, không ăn đổ nó ra.